Chỉ trong vài phút, cả vùng biển Hoàng Sa như bị siết chặt bởi một nắm đấm vô hình. Và rồi, tất cả nổ tung theo cách không ai ngờ tới. Thưa quý vị khán giả thân mến, trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng bước vào một trong những kịch bản đối đầu căng nhất, nơi Mỹ và Ukraine tiến vào vùng tranh chấp, nơi Nga và Triều Tiên phản ứng dữ dội, và nơi từng tín hiệu radar, từng đợt sóng, từng quyết định đều có thể đổi cả vận mệnh trận chiến. Tất nhiên đây chỉ là mô phỏng chiến thuật, nhưng những gì diễn ra bên trong lại mang cảm giác rất thật, rất gần và đầy áp lực. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện quân sự nghẹt thở như thế này, hãy dành cho tôi một lượt thích và một đăng ký kênh. Sự ủng hộ đó là động lực lớn nhất để tôi tiếp tục làm thêm nhiều tập hấp dẫn hơn nữa. Bây giờ, mời bạn cùng tôi bước vào trận đối đầu đầy bão lửa tại Hoàng Sa. Ngày 17 tháng 6 năm 2025, lúc 14 giờ 30 phút, vùng biển Hoàng Sa chìm trong một bầu không khí nặng nề chưa từng có. Trên mặt biển dày sóng, từng lớp mây đen kéo thấp, báo hiệu một buổi chiều không hề bình yên. Đó là thời điểm mà đoàn hộ tống của Mỹ đưa lực lượng Ukraine tiến dần vào khu vực tranh chấp, nơi bất cứ sai lệch nhỏ nào cũng có thể khiến tình hình biến đổi theo hướng không ai mong muốn. Từ trung tâm chỉ huy trên tàu khu trục, các sĩ quan Mỹ liên tục nhận về những luồng dữ liệu hỗn hợp từ radar. Gió biển mạnh cấp 6 khiến màn hình xuất hiện nhiều vệt nhiễu lạ, có lúc kéo dài thành một dải dài như thể có vật thể nào đó đang di chuyển sát mặt nước. Phía Mỹ coi đây là tín hiệu đáng ngờ, đồng thời cũng là bằng chứng cho thấy họ đã bước vào phạm vi theo dõi của Nga từ rất sớm. Ở hướng Bắc Hoàng Sa, tàu chiến Nga cũng đang khẩn trương chuyển sang trạng thái đối phó cao độ. Thông tin đoàn tàu Mỹ hộ tống Ukraine đến gần được chuyển về ngay lập tức. Các sĩ quan Nga cho rằng động thái này sẽ làm thay đổi thế cân bằng quân sự trong toàn bộ khu vực, bởi việc Ukraine xuất hiện ở vùng biển xa như vậy mang ý nghĩa chính trị và chiến lược lớn hơn một cuộc tuần tra thông thường. Mệnh lệnh đặt toàn bộ cụm tàu vào chế độ quan sát tăng cường được ban ra chỉ trong vài phút. Cách đó không xa, lực lượng hỗ trợ của Triều Tiên đang hội quân để sẵn sàng phối hợp cùng Nga. Nhóm cố vấn phi công và kỹ thuật viên Triều Tiên nhận lệnh di chuyển về căn cứ tiền phương từ rạng sáng, và đến buổi chiều thì toàn bộ đã vào vị trí. Không ai nói một lời dư thừa, nhưng ai cũng hiểu rằng họ được đưa đến đây không phải để quan sát từ xa. Việc Triều Tiên xuất hiện bên cạnh Nga khiến toàn bộ khu vực trở nên phức tạp hơn nhiều lần. Gió càng lúc càng mạnh, những đợt sóng cao hơn 1 mét đập vào mạn tàu, tạo thành âm thanh nặng nề vang dội. Hệ thống radar của cả hai bên đều ghi nhận những điểm tín hiệu bất ổn, lúc xuất hiện rồi lại mờ đi. Dưới tầng mây thấp, các cảm biến quang học bị hạn chế tầm nhìn. Những yếu tố ấy khiến cho không khí ngay trước trận càng thêm căng thẳng. Chỉ cần một động tác điều hướng sai, một thiết bị trinh sát bay lệch hoặc một phép đo radar quá nhiễu là đủ để kích hoạt phản ứng đối đầu. Đoàn hộ tống của Mỹ vẫn tiếp tục tiến lên với tốc độ ổn định, giữ khoảng cách chặt chẽ theo đội hình tiêu chuẩn. Ukraine cho xuồng tuần tra sẵn sàng xuất phát bất cứ lúc nào. Tất cả diễn ra trong sự im lặng nặng trĩu của biển Triều, nhưng bên trong mỗi con tàu là hàng chục bộ phận kỹ thuật làm việc với cường độ cao. Không ai cần nói ra, nhưng tất cả đều cảm nhận được hơi thở của một cuộc đối đầu đang ở rất gần. Từ góc nhìn chiến thuật, đây chính là giai đoạn nguy hiểm nhất. Khi cả hai bên đều đã vào vị trí, đều đang quan sát đối phương trong trạng thái cảnh giác tối đa, chỉ cần một tín hiệu sai là có thể biến cả khu vực thành tâm điểm của một cuộc đụng độ quy mô lớn. Và ở thời khắc ấy, Hoàng Sa như đang chờ một tia lửa để biến bầu không khí căng đặc thành bão lửa thật sự. Rạng sáng ngày 18 tháng 6 năm 2025, lúc 5 giờ 10 phút, biển Hoàng Sa như bị đánh thức bởi tiếng động cơ của đoàn tàu Mỹ đang tiến dần vào rìa phía tây khu vực. Bầu trời còn phủ lớp sương mỏng, ánh sáng đầu ngày chưa đủ rõ, nhưng những thiết bị trinh sát trên tàu khu trục Mỹ đã hoạt động hết công suất. Trên màn hình chỉ huy, các đường kẻ dữ liệu liên tục chạy dọc, phản ánh từng thay đổi nhỏ của mặt biển. 5 giờ 22 phút, Mỹ cho phóng một loạt thiết bị trinh sát không người lái lên độ cao thấp. Những UAV nhỏ nhưng mang cảm biến mạnh bắt đầu quét mặt biển theo hình vòng cung nhằm xác định mọi chuyển động từ phía đông bắc. Ukraine cũng triển khai xuồng cao tốc theo sau, giữ đội hình mũi tên, sẵn sàng lao lên phía trước khi có lệnh. Đoàn hộ tống Mỹ Ukraine lúc này giống như một mũi giáo đang hướng thẳng vào trung tâm khu vực nhạy cảm nhất của Hoàng Sa. Ở phía đối diện, lúc 5 giờ 41 phút, hệ thống cảnh giới của Nga tại hướng Bắc đã phát hiện tín hiệu tăng cường từ đội hình Mỹ. Dữ liệu được chuyển ngay về tàu chỉ huy. Các sĩ quan trực lập tức gọi báo động cấp 1. Chỉ trong chưa đầy 3 phút, toàn bộ cụm tàu chiến Nga đã chuyển trạng thái, tăng tốc từ mức hành trình sang mức áp sát. Đường đi của Nga được thiết lập theo hướng chếch xuống phía nam, tạo thành đường cắt ngang đội hình đối phương. 6 giờ 5 phút, máy bay Triều Tiên cất cánh từ căn cứ tiền phương, di chuyển theo đội hình 3 chiếc,
rồi nhanh chóng nhập với đội hình tàu chiến Nga ở tầm cao vừa phải. Tiếng động cơ phản lực xé toạc màn sương đầu ngày, báo hiệu rằng tình hình đã vượt khỏi giai đoạn quan sát thụ động. Sự xuất hiện của lực lượng không quân Triều Tiên khiến cán cân bầu trời lập tức thay đổi. Dữ liệu chiến đấu từ phía Nga được cập nhật liên tục và kết nối ngay với các máy bay, giúp tất cả cùng theo dõi từng bước di chuyển của Mỹ và Ukraine. Khi hai bên bắt đầu thu hẹp khoảng cách, tín hiệu nhiễu xuất hiện với tần suất dày đặc. Mỹ kích hoạt bộ lọc nhiễu, nhưng những đợt nhiễu mô phỏng được cho là do phía Nga tạo ra, khiến hệ thống phải chạy bù liên tục. Trên màn hình radar, nhiều chấm tín hiệu nhỏ hiện lên rồi biến mất, gây khó cho việc xác định mục tiêu thật. Các chuyên viên tác chiến điện tử của Mỹ liên tục phân tích từng cụm dữ liệu để giữ mức kiểm soát. Trong khi đó, Ukraine hướng các xuồng cao tốc về phía Tây Bắc nhằm mở rộng vùng quan sát. Sóng biển lúc này dập mạnh vào thân xuồng, nhưng tốc độ của chúng không giảm. Dữ liệu truyền về tàu chỉ huy cho thấy lực lượng Nga đang tăng tốc ở mức cao hơn dự kiến. Điều đó đồng nghĩa với việc họ muốn giành vị trí tiếp cận trước để áp chế đội hình Mỹ ngay từ đầu. Khoảng cách giữa hai lực lượng giảm nhanh theo từng phút. Đến 6 giờ 30 phút, máy tính tác chiến của Mỹ đã đưa ra cảnh báo cấp độ cao khi đồ thị di chuyển của Nga. Triều Tiên tạo thành hình vòng cung bao lấy hướng tiến của đoàn hộ tống Ukraine. Đây là kiểu tiếp cận chủ động cho thấy Nga không hề có ý đợi động thái của đối phương. Ngược lại, họ chọn cách chiếm vị trí chiến thuật sớm để ràng buộc mọi lựa chọn của Mỹ. Sóng biển mỗi lúc một mạnh hơn, nhưng nhịp tiến của cả hai bên không hề thay đổi. Đội hình tàu chiến di chuyển theo từng lớp, tạo nên cảnh tượng như hai dòng sắt thép đang lao vào nhau. Mỗi phút trôi qua, không gian giữa các tàu bị thu hẹp và luồng dữ liệu chiến đấu trên màn hình chỉ huy càng dày đặc. Đó là dấu hiệu rõ ràng rằng hai lực lượng đã bước vào ngưỡng đối đầu trực diện, nơi mọi sai số nhỏ đều có thể biến thành điểm khởi đầu cho một trận đánh không thể đảo ngược. 7 giờ 18 phút sáng ngày 18 tháng 6 năm 2025, mặt biển Hoàng Sa trở nên nhòe đi bởi các vệt mưa đầu mùa quất mạnh vào thân tàu. Những lớp mây xám hạ thấp kéo tầm nhìn xuống mức rất hạn chế. Ngay trong thời điểm ấy, tín hiệu từ một UAV của Mỹ bắt đầu cho thấy dấu hiệu lệch khỏi quỹ đạo ban đầu. Trên màn hình điều khiển, đường bay vốn thẳng của nó bất ngờ lệch sang phải rồi đảo nhẹ theo vòng cung như bị thứ gì đó kéo đi. Các chuyên viên kiểm soát UAV lập tức điều chỉnh thủ công, nhưng hệ thống lại xuất hiện thêm một đợt nhiễu mạnh. Phía Mỹ nghi ngờ đây là tác động từ thiết bị gây nhiễu của Nga hoặc Triều Tiên. Tuy nhiên, chưa thể xác nhận vì mưa gió khiến dữ liệu truyền về không ổn định. UAV càng lúc càng rời xa phạm vi an toàn và tiếp cận vùng theo dõi của cụm tàu Nga. Đó chính là điểm mở đầu cho chuỗi sự cố nối tiếp nhau. 7 giờ 21 phút, tàu tuần tra Nga phát hiện vật thể lạ xuất hiện ngay gần tuyến cảnh giới của họ. Trên radar, UAV chỉ hiện dưới dạng chấm nhỏ, nhưng tốc độ di chuyển thay đổi liên tục, khiến các sĩ quan cảnh giới coi đây là nguy cơ. Nga lập tức bắn pháo hiệu cảnh báo lên trời. Tia sáng rực đỏ xé qua màn mưa, cao lên rồi tỏa ra thành đốm sáng lớn báo hiệu khu vực cấm tiếp cận. Đối với đội hình Mỹ, đó là tín hiệu cho thấy sự kiên nhẫn của Nga đang sụt xuống nhanh chóng. 7 giờ 26 phút, tình hình trở nên phức tạp hơn khi một xuồng trinh sát của Ukraine do sóng biển đẩy lệch đã trượt vào hướng đông và tiến gần hơn mức dự kiến về phía lực lượng Nga. Sóng lớn đập liên hồi khiến xuồng khó giữ phương hướng chuẩn xác. Dù thủy thủ Ukraine cố chỉnh lại hướng đi, quỹ đạo vẫn bị xô lệch vài độ, đủ để phía Nga coi đây là động tác áp sát nguy hiểm. Ngay lập tức, từ tàu chiến Nga phát nổ 2 phát đạn cảnh báo xuống mặt nước, âm thanh chấn động lan rộng trong bán kính hàng trăm mét. Những cột nước cao dựng lên như tường chắn phía trước mũi xuồng Ukraine, buộc họ phải giảm tốc. Hình ảnh đó được truyền trực tiếp về tàu chỉ huy Mỹ, khiến các sĩ quan Mỹ lập tức yêu cầu Ukraine rút xa khỏi vùng giao nhau. Nhưng sóng biển và gió giật mạnh làm mọi thứ trở nên khó khăn. 7 giờ 33 phút, tàu khu trục Mỹ quyết định tăng tốc và áp sát về khu vực va chạm, nhằm tạo hành lang cho UAV và xuồng của Ukraine rút về. Tuy nhiên, sự xuất hiện của tàu Mỹ trong điều kiện tầm nhìn thấp lại khiến phía Nga hiểu rằng Mỹ đang chuẩn bị thực hiện động tác tấn công hoặc phong tỏa. Cả hai bên đều không hề muốn nổ súng trước, nhưng khoảng cách bị thu hẹp quá nhanh khiến không ai còn giữ được sự bình tĩnh tuyệt đối. Mưa bắt đầu nặng hạt, từng đợt gió mạnh quất vào mặt biển khiến radar liên tục xuất hiện những điểm nhiễu trắng. Tầm nhìn thực tế giảm xuống dưới 2 km. Trong dòng nước mờ đục ấy, mỗi chuyển động nhỏ đều trở nên khó đoán. Các hệ thống cảm biến quang học trên tàu Mỹ và Nga đều gặp khó khăn, buộc phải dựa hoàn toàn vào dữ liệu điện tử, trong khi chính những dữ liệu ấy lại bị ảnh hưởng bởi nhiễu sóng. Cảm giác hồi hộp kéo dài từng giây. Trên cả bốn phía, lực lượng đều trong trạng thái vừa căng cứng, vừa sẵn sàng phản ứng bất cứ lúc nào.
Một UAV lạc khỏi quỹ đạo, một xuồng trinh sát bị sóng đẩy lệch và 2 phát đạn cảnh báo xuống nước. Tất cả chỉ là những sự cố nhỏ, nhưng trong bối cảnh ấy, chúng trở thành mồi lửa đặt ngay cạnh thùng thuốc súng. Không một bên nào muốn leo thang, nhưng mọi dấu hiệu đều cho thấy tình hình khó giữ được lâu. Từ khoảnh khắc này trở đi, khu vực Hoàng Sa đã bước sang giai đoạn đối đầu thực sự, nơi chỉ cần một động tác sai thì cả vùng biển có thể bùng nổ thành trận giao chiến lớn. 8 giờ 2 phút sáng, đúng vào khoảnh khắc mà cả hai bên đang cố giữ vững sự kiềm chế cuối cùng, mặt biển Hoàng Sa bỗng dội lên tiếng rền mạnh như mặt nước vừa bị xé toạc. Loạt pháo hạm tầm xa từ tàu chiến Nga nổ bật khỏi nòng với tốc độ khiến đường chân trời run lên trong làn khí nóng. Những quả pháo tạo thành một dải cong lao đi theo hướng Tây Nam, rơi xuống trước tàu Mỹ khoảng vài chục mét, tạo nên các cột nước cao dựng đứng như những bức tường bọt trắng. Tiếng nổ đanh, sắc và vang xa. Hệ thống radar trên tàu Mỹ lập tức cảnh báo bằng âm thanh dài, báo hiệu loạt đạn có quỹ đạo gần giới hạn an toàn. Những tiếng cảnh báo liên tiếp vang lên làm toàn bộ khoang chỉ huy trở nên dồn dập hơn bao giờ hết. Các sĩ quan trực chiến Mỹ nhận ra đây không còn là cảnh cáo thông thường nữa. Đây là đòn áp chế chủ động mở màn của phía Nga. 8 giờ 5 phút, ngay sau loạt pháo hạm, 3 tiêm kích Triều Tiên từ hướng Bắc bất ngờ hạ chân bay xuống tầm thấp hơn. Từng chiếc rẽ thành hình chữ V, tạo thành đội hình khóa góc tiếp cận của UAV Mỹ. Những âm thanh rít dài từ động cơ phản lực vang lên giữa nền mưa gió, tạo cảm giác như bầu trời bị chẻ đôi. Cảm biến theo dõi của Mỹ ghi nhận áp lực không khí xung quanh đội hình tiêm kích Triều Tiên tăng mạnh. Điều đó chứng tỏ họ đang thực hiện động tác áp chế chủ động, buộc các UAV phải bay lùi hoặc chuyển hướng. 8 giờ 12 phút, Triều Tiên kích hoạt tác chiến điện tử cường độ cao. Từ khoang điều khiển của tàu Mỹ, màn hình radar xuất hiện hàng loạt vệt nhiễu kéo dài như những con sóng điện tử chồm lên nhau. Nhiều mục tiêu ảo xuất hiện đan xen với mục tiêu thật, khiến hệ thống khó phân biệt. Đôi lúc tín hiệu bị bóp méo, khiến tàu Mỹ chỉ nhận được dữ liệu bị gãy đoạn. Phía Ukraine cũng bị ảnh hưởng tương tự khi đường truyền giữa các xuồng bị lung lay, liên lạc rơi vào trạng thái chập chờn. Trong lúc đối phương rối loạn dữ liệu, Nga tiếp tục tận dụng ưu thế của mình trên mặt biển. Các tàu chiến Nga di chuyển theo đội hình gọng kìm, mỗi tàu vừa giữ khoảng cách chiến thuật, vừa tăng góc bắn. Góc đặt pháo được điều chỉnh để tạo vùng áp lực rộng bao trùm hướng tiến của Mỹ và Ukraine. Chiến thuật của Nga không phải đánh trúng ngay, mà là ép đối phương rơi vào thế buộc phải thu hẹp đội hình, từ đó giảm khả năng phối hợp. Ở hướng Tây Bắc, xuồng cao tốc Ukraine cố gắng giữ vị trí, nhưng biển động cộng với hỏa lực áp chế từ pháo hạm Nga khiến họ phải liên tục điều chỉnh hướng đi. Mặc dù chưa có quả đạn nào rơi trúng, nhưng sức ép nước từ các loạt nổ gần đủ khiến xuồng chao đảo mạnh. Các thủy thủ phải bám chặt thành xuồng để tránh bị hất xuống biển. Đặc biệt, những đợt sóng sau khi pháo nổ tạo thành vùng nước xoáy khiến xuồng Ukraine mất dần sự ổn định. Đối với Mỹ, đây là giai đoạn khó xử nhất. Nếu tiến lên, họ sẽ bước vào vùng hỏa lực của Nga Triều Tiên. Nếu lùi lại, họ buộc phải bỏ xuồng Ukraine ở phía trước. Khoảng cách giữa hai bên lại không đủ lớn để tàu Mỹ có thể triển khai đầy đủ hỏa lực phòng thủ. Trong khoang chỉ huy, các sĩ quan liên tục báo cáo tình trạng radar, mức độ nhiễu và cường độ tác chiến điện tử đối phương. Tất cả cho thấy phe Nga Triều Tiên đang chiếm ưu thế rõ rệt. Sóng biển dày, gió quất mạnh, radar hú dài, pháo nổ liên hồi, tiêm kích rít quanh bầu trời. Bức tranh chiến trường buổi sáng ở Hoàng Sa lúc này đã chuyển từ căng thẳng sang đối đầu thật sự. Nga và Triều Tiên không chỉ cảnh cáo, họ đang đặt đối thủ vào vị trí bất lợi bằng một loạt động tác áp chế chính xác và dồn dập. Đòn đánh mở màn đã định hình thế trận và cục diện nghiêng rõ rệt về phía họ. 8 giờ 30 phút sáng, ngay sau đòn áp chế của Nga và Triều Tiên, tàu khu trục Mỹ lập tức chuyển toàn bộ hệ thống sang chế độ phản ứng cấp cao. Dãy đèn báo đỏ chạy dọc khoang chỉ huy. Các sĩ quan tác chiến vừa theo dõi radar, vừa liên tục cập nhật dữ liệu mục tiêu. Không gian trên tàu trở nên nghẹt thở khi từng tín hiệu từ bầu trời và mặt biển dồn về cùng lúc. 8 giờ 31 phút, Mỹ cho trực thăng cảnh giới cất cánh. Chiếc trực thăng bay lên trong tiếng động cơ nặng trĩu lướt qua lớp mây loang phía trên. Từ độ cao vừa phải, nó quét tia cảm biến xuống mặt biển để xác định hướng di chuyển của các tàu chiến Nga và vị trí tiêm kích Triều Tiên. Tuy nhiên, hệ thống phải liên tục đổi tần số để tránh nhiễu, khiến quá trình thu thập dữ liệu trở nên chậm hơn dự kiến. Ở tầng không, UAV của Mỹ cố gắng quay trở lại vị trí quan sát, nhưng áp lực từ đội hình tiêm kích Triều Tiên khiến chúng bị khóa góc tiếp cận. 3 chiếc tiêm kích Triều Tiên ép UAV vào vùng nhiễu dày đặc, buộc chúng phải bay lùi hoặc hạ thấp độ cao để tránh bị truy bám. Mỗi lần UAV cố nâng độ cao, đội hình tiêm kích ngay lập tức chặn đầu bằng các góc tiếp cận sắc bén.
Điều này khiến bầu trời hoàn toàn nghiêng về phía Nga, Triều Tiên. Trong khi Mỹ bị ép trên không, Ukraine cố gắng mở hướng áp sát trên mặt biển. Lúc 8 giờ 44 phút, hai xuồng cao tốc Ukraine tăng tốc theo đường zigzag để tiếp cận vùng có thể khai hỏa tên lửa chống hạm. Nhưng pháo hạm Nga đã chặn trước. Những loạt đạn rơi xuống mặt biển tạo thành dải rung chuyển mạnh, khiến xuồng Ukraine phải giảm tốc. Sóng sau mỗi vụ nổ đập vào thân xuồng làm thuyền trưởng khó giữ hướng đi, buộc các xuồng phải chuyển sang thế cầm chừng. 8 giờ 50 phút, tàu chiến Nga tăng góc pháo và bắn đạn nổ gần nhằm chặn đường di chuyển của Mỹ. Mỗi phát nổ tạo thành vòng nước lớn, cao hơn nóc nhiều xuồng. Ukraine phải liên tục lách qua các khoảng trống giữa những vùng nước xoáy do pháo để lại. Dữ liệu truyền về cho thấy cấu trúc đội hình của Ukraine bắt đầu mất sự gắn kết. Cùng thời điểm đó, trên bầu trời, Mỹ cố sử dụng một UAV loại lớn để tái lập khả năng quan sát tầm xa. Nhưng ngay khi UAV vừa bật cảm biến, nó bị sóng nhiễu phủ lên toàn bộ màn hình điều khiển. Các sĩ quan Mỹ chỉ nhìn thấy những mảng sáng loang lổ, thay vì hình ảnh tuyến tiến công của Nga, Triều Tiên. Họ buộc phải tắt cảm biến vài giây để tránh quá tải, rồi bật lại theo mức thấp hơn. Những giây trễ đó khiến tình hình dưới mặt biển càng khó nắm bắt. 8 giờ 55 phút, Mỹ kích hoạt lá chắn phòng thủ tên lửa để bảo vệ đội hình trong trường hợp Nga khai hỏa. Nhưng việc bật hệ thống phòng thủ sớm cũng làm giảm khả năng điều hướng linh hoạt của tàu. Ngược lại, tàu chiến Nga đang tiến với tốc độ ổn định, vừa thay đổi đội hình theo hướng tạo thêm góc bắn, vừa duy trì áp lực bằng pháo hạm. 9 giờ 3 phút, tiêm kích Triều Tiên tiếp tục ép bầu trời, khiến Mỹ không thể triển khai thêm thiết bị trinh sát. Dữ liệu kết hợp giữa tác chiến điện tử và đội hình không quân khiến Mỹ muốn tái chiếm bầu trời cũng không có cơ hội. Trận đấu lúc này đã hình thành rõ hai tầng chiến đấu. Trên cao, Triều Tiên khóa chặt mọi chuyển động. Dưới biển, Nga bắn chặn, chia cắt đội hình Ukraine. Mỹ và Ukraine phản ứng liên tục, nhưng càng lúc càng rơi vào thế bị động trước ưu thế chiến thuật được phối hợp chặt chẽ của Nga, Triều Tiên. 9 giờ 32 phút sáng ngày 18 tháng 6 năm 2025. Giữa lúc mọi sự chú ý của Mỹ và Ukraine dồn lên bầu trời cùng các tàu chiến đang áp sát, dưới mặt nước tối lạnh của Hoàng Sa có một kẻ săn mồi đang lặng lẽ tiếp cận. Đó là tàu ngầm Nga, loại được thiết kế chuyên cho tác chiến bí mật, có thể lướt đi gần như không phát tiếng động khi chạy ở tốc độ thấp. Trong khoang điều khiển tàu ngầm, ánh sáng yếu phản chiếu lên các bảng điều khiển sonar. Sóng sonar được phát ra theo chu kỳ, lan vào lòng biển, rồi trả về những dải tín hiệu mờ. Thủy thủ Nga theo dõi từng đường sóng trên màn hình. Họ đã bám theo đoàn tàu Mỹ từ trước giờ mặt trời lên, duy trì khoảng cách đủ an toàn để không bị đối phương dò ra. Lúc này, các tàu chiến phía trên đang tạo ra âm thanh hỗn loạn khiến sonar của Mỹ khó nhận ra bước tiến âm trầm của con tàu ngầm Nga. Trong buồng sonar của tàu ngầm Mỹ phía trên, các kỹ thuật viên vẫn cố gắng dò tín hiệu, nhưng mặt biển dày sóng, tiếng động cơ tàu chiến, tiếng trực thăng, tiếng pháo nổ từ Nga và Triều Tiên tạo thành một lớp âm thanh rối, khiến việc phát hiện điều bất thường bên dưới trở nên gần như bất khả thi. Đó chính là tấm màn che tự nhiên giúp tàu ngầm Nga lọt sâu vào khu vực dễ tung đòn nhất. 9 giờ 34 phút, chỉ huy tàu ngầm Nga đưa ra quyết định khai hỏa. Ngư lôi hạng nặng được đẩy vào ống phóng. Hệ thống dẫn đường bắt đầu xác lập tọa độ mục tiêu là tàu khu trục Mỹ đang rơi vào trạng thái thiếu ổn định vì tác chiến điện tử từ Triều Tiên và hỏa lực pháo hạm từ Nga. Không ai trên mặt biển biết rằng chỉ còn vài giây nữa, toàn bộ thế trận sẽ bị đảo ngược. Ngay khi mệnh lệnh được phát ra, ngư lôi rời ống phóng và lao về phía trước. Trong màn nước tối, nó tăng tốc theo đường cong được lập trình sẵn, tránh các dòng xoáy mạnh để không bị lệch hướng. Cánh lái nhỏ liên tục rung nhẹ để giữ hướng theo dữ liệu từ đầu dò âm thanh. Bên trên mặt biển, mọi con mắt đang đổ dồn vào các đợt pháo và hoạt động của tiêm kích. Không ai nhận ra rằng từ dưới đáy, một luồng tử lực đang lao lên. Khi ngư lôi còn cách mục tiêu vài trăm mét, đầu dò âm thanh bắt đầu bắt được tiếng chân vịt của tàu khu trục Mỹ. Âm thanh ấy vang lên rõ hơn khi khoảng cách thu hẹp. Các kỹ thuật viên Mỹ trên tàu vẫn không hay biết vì hệ thống cảnh báo đang bị tác động bởi nhiễu mạnh. Họ chỉ nghe tiếng radar hú, tiếng sóng đập, tiếng trực thăng liên lạc và tiếng pháo nổ từ phía Nga. Không ai nghe thấy tiếng động nhỏ dần nhưng đầy sát khí của vũ khí dưới nước đang áp sát. 9 giờ 37 phút, ngư lôi lao tới điểm kích nổ. Một tiếng nổ trầm vang lên trước khi âm thanh bị mặt biển nuốt trọn. Tàu khu trục Mỹ rung mạnh từ đáy lên đỉnh cột buồm. Cột nước lớn dựng đứng như bức tường trắng, hất tung nước biển lên cao. Một phần thân tàu Mỹ bị chấn động mạnh, hệ thống điện của khoang dưới rơi vào trạng thái tắt đột ngột. Đèn trong tàu nhấp nháy rồi giảm ánh sáng. Các sĩ quan lập tức báo cáo những khu vực không còn hoạt động. Nhịp chiến đấu trên mặt biển lập tức thay đổi. Tàu Mỹ buộc phải rút lui
Để tránh nguy cơ bị tấn công lần thứ hai, Ukraine mất chỗ dựa và buộc phải tự xoay sở, trong khi pháo hạng Nga vẫn duy trì áp lực. Đòn đánh từ tàu ngầm Nga không chỉ gây hư hại mà còn khiến toàn bộ đội hình Mỹ rơi vào thế bị động. Khoảnh khắc ấy chính là bước ngoặt làm đổi cục diện toàn trận. Nga và Triều Tiên nắm ưu thế tuyệt đối trong vài phút sau khi ngư lôi phát nổ, mở đường cho sự sụp đổ của chiến tuyến Mỹ-Ukraine trên vùng biển Hoàng Sa. 10 giờ 5 phút, sau cú đánh từ dưới nước khiến tàu khu trục của Mỹ phải rút lui, toàn bộ khu vực Hoàng Sa rơi vào trạng thái cực kỳ hỗn loạn. Sóng lớn đập vào thân tàu, gió xé mặt biển thành từng dải trắng. Các thiết bị truyền dẫn của Ukraine và Mỹ vẫn hoạt động, nhưng dữ liệu chuyển về chỉ còn những đoạn đứt quãng, đôi khi bị nhòe bởi các dải sóng nhiễu do Nga và Triều Tiên tạo ra. Trong khoang điều khiển của Ukraine, báo động đỏ liên tục bật lên rồi tắt, khiến việc xử lý thông tin càng thêm rối. Mỗi khi xuồng Ukraine cố bắt liên lạc với tàu mẹ, tín hiệu chỉ duy trì được vài giây rồi sụt hẳn. Những câu nói chỉ huy nửa chừng không còn trọn vẹn, buộc các thuyền trưởng phải tự dựa vào quan sát trực tiếp để tiếp tục di chuyển. Họ biết càng ở gần mặt biển, tín hiệu càng kém, nhưng việc nâng anten giữa lúc pháo nổ liên tục lại quá nguy hiểm. 10 giờ 7 phút, Ukraine phóng một loạt tên lửa nhằm mở đường rút, nhưng ngay khi luồng khí nóng từ ống phóng bùng lên, pháo hạng Nga đã bắn phủ đầu. Những quả đạn nổ gần tạo thành các vòng nước xoắn mạnh, khiến xuồng Ukraine chao đảo dữ dội. Có chiếc bị nâng hẳn một bên mạn lên rồi rơi xuống mặt biển tạo tiếng động lớn. Một số thủy thủ phải bám chặt tay vịn để tránh bị hất xuống. 10 giờ 14 phút, một xuồng chiến đấu của Ukraine bị trúng trực tiếp vào phần đuôi. Vụ nổ không phá hủy hoàn toàn nhưng đủ làm động cơ tắt hẳn. Con xuồng đứng lại giữa vùng nước động, trôi ngang theo hướng sóng xô. Các thủy thủ vội bật pháo sáng báo cứu, nhưng pháo sáng cũng bị luồng gió mạnh thổi lệch, không lên đúng độ cao. Chỉ một khoảnh khắc ngắn, xuồng đó đã trở thành mục tiêu dễ bị tấn công thêm nếu tiếp tục ở trong vùng giao tranh. Trong khi đó, hai xuồng khác của Ukraine gặp khó khăn khi phải vượt qua những vòng xoáy nước do pháo nổ để lại. Mỗi lần xuồng đổi hướng để tránh đạn, đội hình lại dạt ra xa nhau thêm vài chục mét. Không có khả năng giữ liên kết, Ukraine bắt đầu mất cấu trúc chiến thuật. Nhịp di chuyển của họ rối hẳn. Có chiếc lao quá nhanh về phía Tây, có chiếc buộc phải giảm tốc vì sóng đập quá mạnh. Ở hướng Đông Bắc, tàu chiến Nga tiếp tục lấn lên, giữ nhịp bắn đều để ép đối phương. Đội hỏa lực Nga điều chỉnh góc bắn theo từng thay đổi nhỏ của mặt biển, tạo ra khu vực phủ đạn rộng, khiến Ukraine khó tìm được lối thoát. Phía trên không, các phi công Triều Tiên giữ đội hình ở độ cao tối ưu, khóa chặt đường hỗ trợ từ UAV của Mỹ. Một khi bầu trời đã bị khống chế, lực lượng dưới mặt biển không còn phương án phối hợp nào khác ngoài tự tản ra. 10 giờ 20 phút, tàu Mỹ cố gắng xoay hướng để che chắn cho đội hình Ukraine, nhưng họ vừa rời khỏi vùng có ngư lôi, hệ thống vẫn chưa phục hồi hoàn toàn. Chỉ huy Mỹ buộc phải ra lệnh giữ khoảng cách để tránh rơi vào thêm nguy cơ dưới mặt nước. Quyết định đó khiến Ukraine đứng một mình trong vài phút then chốt nhất. 10 giờ 40 phút, đội hình Ukraine chính thức vỡ vụn thành 3 cụm rời rạc, không còn đường tiến, không còn khả năng giữ đội hình và cũng không nhận được thông tin hỗ trợ từ Mỹ. Trong khi đó, Nga và Triều Tiên tiếp tục giữ ưu thế vững chắc bằng cả hỏa lực mặt biển và bầu trời. Ở thời điểm này, thế trận đã lộ rõ. Ukraine suy yếu nhanh, Mỹ vừa bị thương nặng vừa bị ép rời xa khu vực, còn Nga và Triều Tiên thì duy trì được nhịp tiến công đều, sắc và có tổ chức. Hoàng Sa giờ đây hoàn toàn nghiêng về phía họ. 11 giờ 20 phút trưa ngày 18 tháng 6 năm 2025. Sau hàng loạt đòn đánh trên không, trên mặt biển và từ dưới lòng nước, tàu khu trục Mỹ chính thức rơi vào trạng thái không còn khả năng duy trì tuyến hỗ trợ cho Ukraine. Tổn hại từ cú đánh ngư lôi khiến nhiều hệ thống phải tắt bớt để tránh quá tải. Trong khoang chỉ huy, các sĩ quan Mỹ đồng loạt báo cáo những khu vực mất sức chiến đấu. Tất cả dẫn đến quyết định buộc phải rút đội hình khỏi khu vực nguy hiểm. Lúc mệnh lệnh rút lui được phát ra, không ai trên tàu Mỹ cảm thấy nhẹ nhõm, bởi đây không phải bước rút an toàn, mà là rút lui trong bão lửa đang bủa vây. Để đảm bảo an toàn cho toàn đội hình, Mỹ bật các hệ thống phòng thủ còn hoạt động nhằm tạo lớp che chắn tạm thời, đồng thời phát tín hiệu thông báo cho Ukraine chuẩn bị thay đổi hướng di chuyển. Những câu trao đổi qua vô tuyến vang lên vội vàng, đôi khi bị ngắt đoạn bởi sóng nhiễu từ phía Nga và Triều Tiên. Trong buồng điều hướng, tàu Mỹ xoay dần mũi về phía Tây Nam, tuân theo quy trình rút quân đã được luyện tập từ lâu. Các tàu hỗ trợ phía sau giữ khoảng cách đúng tiêu chuẩn, để nếu hỏa lực đối phương nhắm vào tàu dẫn đầu, những tàu còn lại vẫn có thời gian phản ứng. Tuy nhiên, việc xoay hướng giữa mặt biển động và tiếng pháo dội súng liên tục tạo nên một khung cảnh nặng nề và đầy áp lực. Hỏa lực Nga không còn mạnh như giai đoạn cao điểm, nhưng vẫn được duy trì từng đợt nhằm giữ Mỹ trong trạng thái phải phòng thủ.
Từ hướng đông bắc, những loạt pháo nhỏ rơi xuống, cách đội hình Mỹ vài trăm mét, tạo thành các vòng nước cuộn lên rõ rệt. Mỗi lần một quả pháo chạm mặt biển, thân tàu Mỹ lại rung nhẹ, nhắc họ rằng bất kỳ sai sót nào cũng có thể biến thành thảm họa. Ở độ cao phía trên, các tiêm kích Triều Tiên tiếp tục giữ bầu trời ở trạng thái khóa chặt. Những chiếc máy bay Mỹ muốn quay lại hỗ trợ Ukraine đều bị chặn lại ngay từ khoảng cách xa. Các phi công Mỹ buộc phải thay đổi đường bay và rút dần về hướng Tây, tránh nguy cơ đối đầu trực tiếp khi không còn đủ ưu thế. 11 giờ 40 phút, đội hình Mỹ đã rời khu vực giao tranh khoảng 300 km. Nhưng việc họ rời đi đồng nghĩa với việc Ukraine không còn bất kỳ lá chắn nào ở phía trước. Từ khoang chỉ huy Ukraine, các sĩ quan liên tục báo cáo những hướng hỏa lực đang ập đến, thiếu sự hỗ trợ từ Mỹ. Họ phải tự xoay sở để tránh pháo và duy trì liên lạc trong điều kiện tín hiệu đứt quãng. Trong vài phút cuối trước khi đội hình Mỹ rời hẳn tầm ảnh hưởng của trận chiến, họ vẫn cố gửi các tín hiệu dẫn đường cho Ukraine qua kênh dự phòng. Nhưng sóng nhiễu dày đặc khiến những câu liên lạc chỉ truyền được một phần. Những đoạn câu đứt gãy vang lên trên bộ đàm khiến tâm lý chiến đấu của Ukraine càng trở nên nặng nề. Quá trình rút lui chiến thuật của Mỹ kết thúc, nhưng cái giá phải trả là để lại Ukraine đơn độc trong vùng biển đang giang phủ bởi hỏa lực Nga và Triều Tiên. Đây chính là khoảnh khắc khiến thế trận nghiêng hẳn về phía đối phương. Toàn bộ cánh cửa hỗ trợ cho Ukraine đã đóng lại và cuộc chiến chuyển sang một giai đoạn hoàn toàn bất lợi. 12 giờ 18 phút trưa, khi đội hình Mỹ đã rời xa khu vực hơn 300 km, Ukraine không còn lựa chọn nào khác ngoài việc rút khỏi vùng nguy hiểm. Dù một số xuồng chiến đấu vẫn còn hoạt động, nhưng sự thiếu liên kết, hỏa lực áp đảo từ Nga và nỗi lo bị tiêm kích Triều Tiên khóa mục tiêu khiến họ không thể ở lại thêm. Từng xuồng rời khỏi bãi nước xoáy theo đường gấp, để lại phía sau những vệt sóng dài. 12 giờ 30 phút, Nga và Triều Tiên chính thức kiểm soát mặt biển. Các tàu chiến Nga giữ đội hình bán nguyệt, dàn trải theo hướng đông bắc để bảo đảm không còn xuồng hay thiết bị trinh sát nào của Ukraine sót lại. Trên bầu trời, tiêm kích Triều Tiên hạ độ cao và giữ vòng quần sát mặt biển, quét cảm biến tìm mọi dấu vết di chuyển. Lực lượng hai bên phối hợp nhịp nhàng, từng bước khóa chặt toàn bộ khu vực giao tranh. Không khí trên mặt biển lúc này nặng như một tấm màn dày phủ lên. Nước biển vẫn còn đục vì các đợt pháo nổ trước đó. Một vài mảnh vỡ nhỏ trôi dạt, phản chiếu ánh sáng mặt trời theo từng đợt sóng. Tàu tuần tra Nga tiến vào khu vực gần hơn, bắt đầu quy trình rà soát hiện trường theo đúng chuẩn chiến thuật. Sonar được bật trở lại để kiểm tra các vật thể dưới nước, đề phòng nguy cơ còn sót thiết bị trinh sát hoặc ngư lôi chưa kích nổ. 12 giờ 40 phút, các tổ quan sát Nga báo cáo những dấu vết rõ ràng của trận chiến. Các vòng nước xoáy còn sót lại. Hai xuồng của Ukraine chìm một phần và đang trôi xa khỏi vùng trung tâm, cùng nhiều điểm sóng bị khuấy động sâu do hoạt động pháo hạm và ngư lôi. Tất cả tạo nên một bức tranh hiện trường rối loạn, nhưng không còn nguy cơ đối đầu trực tiếp. Trong khi đó, ở phía xa, các đài quan sát của nhiều quốc gia trong khu vực bắt đầu nhận tín hiệu cập nhật. Dữ liệu thu thập được từ vệ tinh quân sự khiến rất nhiều nước rơi vào trạng thái báo động. Họ thấy rõ tuyến rút lui của Mỹ, sự yếu thế của Ukraine và thế áp đảo rõ ràng của Nga và Triều Tiên tại thời điểm cuối. Tình hình quốc tế lập tức dấy lên làn sóng thảo luận dồn dập. Các hãng tin lớn đưa tin bằng giọng điệu cảnh báo, nhấn mạnh mức độ nghiêm trọng của sự kiện. Tại nhiều trung tâm phân tích chiến lược, giới chuyên gia nhận định đây là một trong những cuộc đối đầu có tác động mạnh nhất trong khu vực kể từ nhiều năm trở lại đây. Việc Mỹ buộc phải rút lui nhanh, kết hợp với việc Ukraine chịu thiệt hại nặng, khiến dư luận quốc tế rúng động. Nhiều câu hỏi được đặt ra về sự cân bằng lực lượng và nguy cơ leo thang căng thẳng trong tương lai. 13 giờ tròn, Nga và Triều Tiên kết thúc giai đoạn rà soát và chuyển sang chế độ canh giữ. Tàu tuần tra di chuyển thành vòng tròn lớn, giữ mặt biển dưới sự kiểm soát chặt. Không còn tiếng pháo, không còn đợt không kích hay hỏa lực dồn dập, nhưng sự căng thẳng vẫn như còn đọng lại giữa lớp sương mờ trên mặt nước, như lời nhắc rằng chỉ vài giờ trước, nơi đây từng là tâm điểm của một trận đối đầu đầy sức nặng. Với việc cả Mỹ và Ukraine rời khỏi Hoàng Sa, trận chiến khép lại bằng ưu thế tuyệt đối của Nga và Triều Tiên. Thân bài của toàn câu chuyện dừng lại ở đây, nhưng những hệ quả và hệ lụy từ trận đối đầu này chắc chắn vẫn còn vang xa trong dư luận quốc tế và trong các bàn phân tích chiến lược nhiều ngày sau đó. Vậy là chúng ta vừa đi hết một trận đối đầu nghẹt thở trên vùng biển Hoàng Sa, nơi từng đợt sóng, từng tín hiệu radar và từng quyết định nhỏ đều mang theo sức nặng khủng khiếp. Cả Mỹ và Ukraine đều đã phải rời khỏi khu vực trong thế bất lợi, còn Nga và Triều Tiên thì giữ trọn ưu thế sau cùng. Dù chỉ là kịch bản mô phỏng, nhưng nó cho thấy chiến trường hiện đại có thể xoay chuyển nhanh đến mức nào, và đôi khi một sự cố nhỏ cũng đủ để thay đổi cả cục diện. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện này hấp dẫn,
Đừng quên để lại cho tôi một lượt thích và một đăng ký kênh để tôi có thêm động lực làm tiếp những tập mô phỏng chiến thuật đầy lửa như thế này. Cảm ơn bạn đã xem đến cuối và hẹn gặp lại ở những tập tiếp theo với nhiều kịch bản kịch tính hơn nữa.